Chuỗi video hiệu chuẩn phương tiện đo do Testmaster thực hiện với mong muốn cung cấp cho quý khách hàng thông tin bổ ích về tầm quan trọng của việc hiệu chuẩn định kỳ thiết bị, các phương pháp hiệu chuẩn tối ưu trên nhiều lĩnh vực khác nhau. Trong phần 1 giới thiệu hiệu chuẩn thiết bị đo độ dài đã có những lưu ý hết sức quan trọng trong việc đảm bảo duy trì trạng thái hoạt động chuẩn của thiết bị đo và các trường hợp cần hiệu chuẩn ngay các thiết bị này. Chào mừng các bạn quay trở lại với channel của Testmaster. Như chúng ta đã biết, nhiệt độ đóng một vai trò vô cùng quan trọng trong đời sống hàng ngày lẫn trong sản xuất. Ắt hẳn là chúng ta đều không mong muốn ăn phải một chiếc bánh mì bị khét hay là một nồi cơm bị khê, đúng không ạ? Và tương tự như vậy đối với tất cả các sản phẩm khác. Việc không đủ nhiệt độ hay quá nhiệt đều có ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của sản phẩm. Song song với nhiệt độ, độ ẩm cũng đóng một vai trò vô cùng quan trọng, đặc biệt là trong khâu bảo quản. Những chiếc benme hay bộ căng bảo chuẩn bị rỉ sét do bảo quản trong điều kiện độ ẩm cao có thể ảnh hưởng đến độ chính xác và không thể sử dụng được nữa. Ý thức được điều này, rất nhiều doanh nghiệp từ sản xuất đến phân phối thuộc các lĩnh vực điện tử, cơ khí chính xác, dược phẩm đều xây dựng cho mình một hệ thống nhằm giám sát và kiểm soát hai yếu tố quan trọng này. Sau thời gian sử dụng, các thiết bị cần được kiểm tra hiệu chuẩn để đảm bảo tính ổn định, chính xác. Đồng thời dựa trên kết quả hiệu chuẩn để cân nhắc quyết định sử dụng tiếp hay thay mới thiết bị. Điều này giúp giảm thiểu tối đa những sai sót về mặt kỹ thuật có thể gây ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh, sản xuất. Tôi là Hoàng Phúc, hôm nay sẽ chia sẻ với các bạn về quy trình hiệu chuẩn thiết bị nhiệt độ, nhiệt ẩm tại Testmaster. Tương tự như các lĩnh vực khác, các thiết bị nhiệt độ bao gồm thiết bị đo nhiệt độ và tạo nhiệt độ. Các thiết bị đo nhiệt độ phổ biến hiện nay bao gồm hai dạng tiếp xúc và không tiếp xúc. Một vài thiết bị phổ biến cho dạng đo tiếp xúc: nhiệt kế điện tử, cặp nhiệt điện. Các thiết bị đo không tiếp xúc như súng nhiệt hồng ngoại, camera nhiệt hồng ngoại và các thiết bị tạo nhiệt độ, lò nhiệt chuẩn, tủ mát, vân vân. Tương tự như nhiệt độ, nhiệt ẩm bao gồm các thiết bị đo và tạo môi trường nhiệt ẩm. Nhiệt ẩm kế bao gồm các dạng điện tử, cơ kim và cảm biến nhiệt ẩm. Các thiết bị tạo môi trường nhiệt ẩm phải kể đến như tủ môi trường, tủ vi khí hậu. Có 3 lý do vì sao cần tiến hành hiệu chuẩn. Thứ nhất, sau thời gian hoạt động, các cảm biến bắt đầu lão hóa, không còn nhạy và cung cấp tín hiệu chính xác. Thứ hai, các dây chuyền tín hiệu có khả năng bị nhiễu, đứt, gãy dẫn đến việc làm suy giảm tín hiệu. Thứ ba, khi thay cảm biến mới thì hệ số bù của cảm biến cũ không còn phù hợp, do đó cần kiểm tra và cập nhật. Cô đồng hành để chia sẻ cụ thể hơn về quy trình hiệu chuẩn ngày hôm nay. Xin được giới thiệu anh Vũ đến từ phòng kỹ thuật Testmaster. Xin chào các bạn, tôi là Vũ đến từ phòng kỹ thuật Testmaster. Sau đây tôi sẽ giới thiệu đến các bạn quy trình hiệu chuẩn nhiệt độ và độ ẩm. Để thực hiện hiệu chuẩn thiết bị đo nhiệt ẩm, chúng ta cần một cái tủ tạo nhiệt ẩm SPEC SH642 và bộ đo nhiệt ẩm chuẩn Vizela HM71 và rốt đi kèm HMB77B. Và cuối cùng là thiết bị cần hiệu chuẩn Amrod TR300. Hiệu chuẩn thiết bị đo nhiệt ẩm. Bước 1. Thiết lập chương trình đo cho thiết bị đo. Bước 2. Đặt thiết bị đo và thiết bị chuẩn tham chiếu vào tủ nhiệt ẩm. Bước 3. Cài đặt giá trị nhiệt ẩm cần kiểm. Bước 4. Lấy dữ liệu và so sánh kết quả. Để thực hiện hiệu chuẩn thiết bị tạo nhiệt ẩm, chúng ta cần bộ thiết bị đo nhiệt ẩm chuẩn Vizela HM71 và rốt đi kèm HMB77B. Và một cái tủ cần hiệu chuẩn SPEC SH642.
Hiệu chuẩn thiết bị tạo nhiệt ẩm. Bước 1. Đặt thiết bị chuẩn vào bên trong tủ nhiệt ẩm. Bước 2. Cài đặt giá trị nhiệt ẩm cần kiểm. Bước 3. Đợi giá trị ổn định. Ghi nhận giá trị đo và so sánh kết quả. Để hiệu chuẩn thiết bị đo nhiệt độ dạng tiếp xúc, ở đây chúng tôi sử dụng lò tạo nhiệt độ lúc 6102 và thiết bị đo tham chiếu lúc 1523. Bước 1. Gắn cảm biến thiết bị đo và thiết bị chuẩn tham chiếu vào lò tạo nhiệt. Bước 2. Cài đặt giá trị nhiệt độ cần kiểm. Bước 3. Đợi giá trị ổn định, ghi nhận giá trị đo và so sánh kết quả. Đối với hiệu chuẩn thiết bị tạo nhiệt độ. Bước 1. Dùng bộ data logger nhiệt độ. Bố trí các đầu dò bên trong tủ ở các vị trí thích hợp. Bước 2. Cài đặt giá trị nhiệt độ cần kiểm. Bước 3. Thiết lập chế độ ghi của bộ data logger. Ghi nhận giá trị đo và so sánh kết quả. Hiệu chuẩn thiết bị đo nhiệt độ dạng không tiếp xúc. Bước 1. Sử dụng Blackbody cài đặt nhiệt độ và hệ số epsilon phù hợp. Bước 2. Dùng thiết bị cần kiểm, đo lại giá trị. Bước 3. Ghi nhận và so sánh kết quả. Năng lực hiệu chuẩn nhiệt ẩm kế, nhiệt độ từ âm 40 đến 150 độ C. Độ ẩm từ 10 đến 97%. Năng lực hiệu chuẩn nhiệt kế tiếp xúc. Nhiệt độ từ âm 45 đến 1800 độ C. Năng lực hiệu chuẩn nhiệt kế hồng ngoại đến 500 độ C. Năng lực hiệu chuẩn tủ môi trường. Nhiệt độ từ âm 80 đến 1800 độ C. Độ ẩm từ 10 đến 97%. Xin cảm ơn những chia sẻ từ anh Vũ. Hy vọng qua video kỳ này đã giúp các bạn hiểu rõ hơn về các thiết bị nhiệt độ, nhiệt ảnh, cũng như hiểu hơn về tầm quan trọng và quy trình hiệu chuẩn của các thiết bị này. Thermastor mang đến dịch vụ hiệu chuẩn đa dạng trên nhiều lĩnh vực, trong đó có hiệu chuẩn thiết bị nhiệt độ, nhiệt ẩm chuyên nghiệp với mức chi phí hợp lý. Nhấn like and subscribe channel của Thermastor để xem thêm nhiều video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Kỳ tới, Thermastor sẽ gửi đến các bạn video giới thiệu về hệ thống và quy trình hiệu chuẩn thiết bị đo độ rọi. Hãy đón xem video với những thông tin bổ ích sắp tới nhé.